Ôi giời. Nay cho Siro và Igo đi chơi. Nhẹ nhàng. Rồi. Đi. Ở đấy uống nước đi, uống nước. Ui không, không phi xuống như vậy. Ai cho Igo phi xuống vậy? Uống nước chứ không phải tắm. Xuống dưới uống nước đi. Uống nước. Ai cho Igo đi phi cái kiểu đấy? Đi. Hai đứa đi về một phía đi. Đi đi thẳng. Đi thẳng. Tiến lên. Ừ. Không, nó chẳng cắn đâu nhưng mà kệ nó. Không có. Đi Siro. Thôi Siro. Ừ. Tiến lên, tiến lên. Siro thích leo núi nhỉ? Siro nhỉ? Siro à? Thích leo núi vậy? Đi. Tiến. Thẳng. Đi. Tiến lên. Đúng rồi, thẳng. Thẳng, thẳng, thẳng. Siro buồn cười nhỉ? Ui, cá này. Sự bá đạo của Rottweiler Isiro. Đi. Đi đi đi. Để đi qua. Thôi được rồi. Nó là anh của Siro đấy, Siro ạ. Đi. Yeah. So. Tiến lên. Không tiến lên chứ không qua lên trên đấy. Thôi. Đây là Isiro. Không sợ vào cái gì. Nào, đi. Chúng ta đi. Ừ. Tiến lên, đi thẳng. Ui, ở trên kia còn con nữa kìa.
Con gì kìa? Pitbull à? Nào. Đây. Ego Ego thì mới ốm dậy. Cho nên là Ego mất 2 tuần Ego phải nằm một chỗ, cho nên là chân Ego hiện tại bây giờ đang rất yếu. Siro thì như một con điên. Nào. Hey. Úi giời, rơi mất đầu con gà rồi. Siro. Lại ngoài ra đằng trước là lại vướng nè. À. Ego, Ego. Ờ đúng rồi, ngồi xuống nào Siro. Ego. Ơi. Ơi giời, bị che mất nắng mặt trời, che mất rồi. Hey. Hey. Siro rất là đề phòng. Bạn chó bạn ấy chạy rồi còn đâu? Chạy rồi. Siro độ đề phòng rất cao, vẫn còn đang thì hóng con. Con chó đằng xa. À. Luôn đề phòng. Siro. Kệ cho bạn ấy chơi, làm gì mà cứ để ý bạn vậy? Hả?
Nào nào nào. Ui trời ơi. Thôi tôi xin ông. Rồi. Đã này rồi. Hỏng hỏng. Ego mà cứ chơi kiểu này tiền đâu mua đồ chơi. Hả? Bạn kia bạn ấy tiến lại rồi. Ô, quấn rồi, xin rồi. Đi ngược lại. Quay vòng ngược lại. Lượn ngược lại. Treo rồi, con siro bị treo rồi. Rồi. Bòi oặt ẹo. Bòi mít ướt. Ego. Ego rất là tình cảm. Ừ đấy. Gì đấy? Hở? Gì đấy? Đi về nhá. Nha. Đứa nào kia? Đứa nào kia? Đứa nào? Này. Không thèm nhìn ở trong gương luôn. Ừ. Này. Ừ. Chơi nào, đi. Đấy, qua lãnh địa của hai bạn kia đấy. Hai bạn ấy nhà bác à? Một con trưởng thành và một con chó con. Con đấy mới là con giả. À không, con đen là con chó con. Còn con trắng thì là con trưởng thành rồi. Chưa? Ừ. Ra chào hỏi với em tí đi. Chúng ta còn chơi ở đây nhiều. Chào thôi. Không có bước lên đấy, chỗ đây khu vực trồng rau. Chỉ chào nhau thôi, không có trèo lên đấy. Thôi đi về đi. Đi. Ừ.
Igo tiến lên. Cái gì đấy Siro? Hết lượn mà. Ui giời, con cá to quá. Tiến lên. Đây. À, uống nước thì uống đi. Uống nước không? Không uống thì thôi đi. Thẳng. Tiến lên. Đây. Hấp. Đây. Thẳng. Thẳng mà. Thẳng thế nào? Ờ, xuống nước đi. Không uống thì thôi. Đi. Tiến lên. Ego làm sao mà phải nấc. Siro tăng động quá. Bắn nào. Xuống nước. Ego xuống nước đi. À. Uống nước thôi chứ không phải xuống tắm đâu. Không. Đùa chứ. Ego ơi. Không bơi. Mà Ego đã được bơi nào đâu mà Ego phi xuống như thật. Siro bị vướng vào chân rồi kìa. Siro kìa. Siro móc dây vào chân rồi. Phải giữ lại đấy. Thế còn trường hợp. Bạn đây chắc bạn muốn chơi với hai đứa đấy. Đi. Thắng. Nào kìa. Heo kìa. Nay Ego không được tắm cho nên là Ego ý kiến hả? Siro bị vướng chân rồi. Siro khéo cái chân. Rồi.